Bạn có từng nghe về một người đàn ông đã thay đổi toàn bộ diện mạo kinh tế Việt Nam trong vòng chỉ vài thập kỷ? Một người với xuất phát điểm khiêm tốn nhưng mang trong mình những hoài bão lớn lao. Một người đã vượt qua vô vàn khó khăn để biến những giấc mơ táo bạo thành hiện thực và đưa Việt Nam vươn tầm thế giới. Người ấy không ai khác, chính là tỷ phú Phạm Nhật Vượng, nhà sáng lập và là linh hồn của tập đoàn Vingroup. Từ những bước khởi đầu nhỏ bé, ông đã dẫn dắt Vingroup trở thành một trong những tập đoàn lớn nhất Việt Nam, mở rộng tầm ảnh hưởng đến toàn cầu trong nhiều lĩnh vực như bất động sản, công nghệ và đặc biệt là ngành công nghiệp ô tô với thương hiệu VinFast. Đằng sau những thành công rực rỡ là một câu chuyện về sự kiên trì, không ngừng nỗ lực và niềm tin mãnh liệt vào tương lai. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá hành trình đầy cảm hứng để hiểu rõ hơn về con đường đã giúp Phạm Nhật Vượng biến những ước mơ thành hiện thực và làm thế nào ông đã vượt qua mọi khó khăn để chinh phục những đỉnh cao mới. Phạm Nhật Vượng sinh ra tại một vùng đất nghèo khó ở Hà Tĩnh, Việt Nam. Những năm tháng ấu thơ của ông là khoảng thời gian phải đối mặt với vô vàn khó khăn, như bao đứa trẻ lớn lên trong thời kỳ kinh tế còn nhiều thách thức. Hà Tĩnh với những con đường đất nhỏ hẹp và cánh đồng hoang vu không phải là nơi dễ dàng để mơ về một tương lai sáng lạn. Nhưng chính trong môi trường ấy, tinh thần vượt khó, quyết tâm vươn lên đã ăn sâu vào tâm hồn ông từ khi còn nhỏ. Phạm Nhật Vượng từ nhỏ đã là một người kiên trì, không chấp nhận giới hạn do hoàn cảnh đặt ra. Ông luôn biết rằng tri thức sẽ mở ra cánh cửa mới, đưa ông đến những chân trời xa hơn. Năm 1987, nhờ vào sự nỗ lực học tập không ngừng nghỉ, ông nhận được học bổng du học tại Liên Xô. Đây là một bước ngoặt quan trọng trong cuộc đời của Phạm Nhật Vượng, mở ra cánh cửa đưa ông đến với thế giới rộng lớn hơn. Từ đây, ông bắt đầu hành trình vươn tới những ước mơ táo bạo hơn. Tại Liên Xô, ông không chỉ học về kinh tế mà còn tiếp thu được những tư duy mới về kinh doanh và khởi nghiệp. Trong khi nhiều sinh viên khác chỉ tập trung vào việc học, Phạm Nhật Vượng đã nuôi dưỡng trong mình một khát vọng lớn hơn, biến những kiến thức lý thuyết thành hành động thực tiễn. Ông nhận ra rằng để thay đổi cuộc sống, ông không chỉ cần tri thức mà cần sự dám nghĩ, dám làm và tinh thần tiên phong. Thời gian học tập ở Liên Xô không chỉ mang đến kiến thức mà còn cho ông cơ hội tiếp xúc với thị trường tiêu dùng đang thay đổi từng ngày. Ông nhận ra rằng nhu cầu về thực phẩm nhanh, tiện lợi tại đây rất lớn. Với sự nhạy bén và lòng quyết tâm, ông bắt đầu dự án kinh doanh đầu tiên của mình. Sản phẩm ông lựa chọn để khởi nghiệp là một thứ rất quen thuộc nhưng vô cùng tiềm năng: mì ăn liền. Ông sáng lập công ty Mivina, một bước đi táo bạo nhưng đầy hứa hẹn. Với sự nhạy bén trong kinh doanh và lòng kiên định theo đuổi mục tiêu, Mivina nhanh chóng trở thành một hiện tượng tại Ukraine. Chỉ trong vài năm ngắn ngủi, thương hiệu mì ăn liền này đã chiếm lĩnh thị trường, trở thành món ăn yêu thích của hàng triệu người dân Ukraine. Thành công này không phải là ngẫu nhiên. Phạm Nhật Vượng đã dành hết tâm huyết, sức lực không chỉ để phát triển sản phẩm mà còn để xây dựng một thương hiệu mạnh mẽ và bền vững. Từ một doanh nghiệp nhỏ với số vốn ban đầu khiêm tốn, Phạm Nhật Vượng đã biến Mivina thành một tập đoàn thực phẩm hàng đầu tại Ukraine. Hàng triệu gói mì được bán ra mỗi ngày không chỉ mang lại nguồn thu nhập lớn mà còn giúp ông xây dựng được uy tín và tầm ảnh hưởng trên thị trường. Đó là minh chứng cho sức mạnh của lòng kiên trì, của những nỗ lực không ngừng nghỉ để biến một giấc mơ nhỏ thành hiện thực vĩ đại. Sau khi đạt được thành công lớn tại Ukraine, Phạm Nhật Vượng nhận ra rằng đây chỉ là bước khởi đầu. Ông quyết định bán lại công ty Mivina cho tập đoàn Nestlé, một trong những tập đoàn thực phẩm lớn nhất thế giới, với giá trị thương vụ lên tới hàng triệu đô la. Thành công từ việc bán Mivina không chỉ mang lại cho ông nguồn vốn lớn, mà còn giúp ông có được kinh nghiệm quý báu trong việc xây dựng và điều hành một doanh nghiệp lớn mạnh. Quyết định trở về Việt Nam,
không chỉ là một bước ngoặt lớn trong cuộc đời của Phạm Nhật Vượng, mà còn là dấu mốc quan trọng đối với nền kinh tế Việt Nam. Ông mang theo không chỉ nguồn vốn và kinh nghiệm quốc tế, mà còn mang theo một tầm nhìn lớn lao, xây dựng những tập đoàn kinh tế hàng đầu đưa Việt Nam vươn tầm thế giới. Và từ đó những dự án mang dấu ấn của ông bắt đầu hình thành, mở ra một chương mới đầy tự hào trong sự nghiệp và cuộc sống của ông. Phạm Nhật Vượng đã chứng minh rằng thành công không đến từ sự may mắn hay điều kiện thuận lợi ban đầu, mà đến từ lòng kiên định, sự chăm chỉ và tinh thần không ngừng nỗ lực. Ông đã bắt đầu từ con số 0, vượt qua mọi khó khăn và thách thức để trở thành một trong những người doanh nhân thành công nhất Việt Nam và quốc tế. Câu chuyện về sự phát triển của Mivina là bằng chứng rõ ràng rằng không có giới hạn nào không thể vượt qua khi bạn có ý chí và quyết tâm. Khi trở về Việt Nam sau những thành công tại nước ngoài, Phạm Nhật Vượng nhận thấy rằng quê hương mình đang cần một sự thay đổi mạnh mẽ. Ông nhìn thấy tiềm năng phát triển vượt bậc của thị trường trong nước, đặc biệt là trong lĩnh vực bất động sản. Với khát vọng không chỉ tạo ra giá trị cho bản thân, mà còn muốn góp phần nâng tầm Việt Nam trên bản đồ thế giới, ông quyết định sáng lập Vingroup, một tập đoàn đa ngành với khởi đầu là lĩnh vực bất động sản. Dự án đầu tiên của Vingroup là Vincom, trung tâm thương mại đẳng cấp quốc tế, một biểu tượng của sự phát triển hiện đại giữa lòng thủ đô Hà Nội. Dự án này không chỉ đánh dấu sự khởi đầu của Vingroup, mà còn thể hiện rõ tầm chiến lược của Phạm Nhật Vượng, mang lại những trải nghiệm mới mẻ, chất lượng cho người dân Việt Nam. Ông không chỉ xây dựng những tòa nhà, mà còn kiến tạo những không gian sống, làm việc và vui chơi hiện đại, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của xã hội. Với những bước đi táo bạo và kiên định, chỉ trong một thời gian ngắn, Vingroup đã nhanh chóng trở thành tập đoàn bất động sản lớn nhất Việt Nam. Các dự án của tập đoàn không chỉ tập trung vào việc phát triển nhà ở, mà còn bao gồm nhiều lĩnh vực khác nhau như trung tâm thương mại, khu đô thị cao cấp và khu nghỉ dưỡng. Vincom, Vinhome và hàng loạt dự án khác của Vingroup đã giúp thay đổi diện mạo của nhiều thành phố lớn, biến những khu đất trống trở thành những công trình hiện đại và tiện nghi bậc nhất. Không chỉ dừng lại ở bất động sản, Phạm Nhật Vượng đã quyết định mở rộng sang các lĩnh vực khác, bắt đầu với ngành du lịch nghỉ dưỡng. Với tầm nhìn mang đẳng cấp quốc tế, ông đã cho ra đời chuỗi khách sạn và khu nghỉ dưỡng Vinpearl. Những khu nghỉ dưỡng 5 sao với cơ sở vật chất sang trọng, chất lượng dịch vụ hoàn hảo, không chỉ thu hút khách du lịch trong nước mà còn vươn tầm quốc tế. Vinpearl đã trở thành biểu tượng của sự sang trọng, đẳng cấp và dịch vụ chuyên nghiệp, góp phần thúc đẩy ngành du lịch Việt Nam phát triển. Với khát khao không ngừng nghỉ trong việc đóng góp cho xã hội, Phạm Nhật Vượng tiếp tục mở rộng tầm nhìn của mình sang lĩnh vực thiết yếu khác như giáo dục và y tế. Tập đoàn Vingroup cho ra đời hệ thống bệnh viện Vinmec với các tiêu chuẩn y tế hàng đầu, giúp mang lại những dịch vụ chăm sóc sức khỏe hiện đại, an toàn cho người dân. Đồng thời, hệ thống trường học Vinschool được xây dựng với sứ mệnh mang đến nền giáo dục tiên tiến, phát triển thế hệ trẻ Việt Nam theo hướng toàn diện. Chỉ trong một thời gian ngắn, Vingroup không chỉ trở thành một tập đoàn bất động sản hàng đầu, mà còn là một biểu tượng của sự phát triển vượt bậc trong nhiều lĩnh vực khác, từ giáo dục, y tế đến nghỉ dưỡng. Vingroup đã xây dựng một hệ sinh thái đa dạng, phục vụ không chỉ cho người dân Việt Nam mà còn thu hút sự chú ý của quốc tế. Vingroup không chỉ là một tập đoàn kinh tế mà còn là biểu tượng của sự phát triển bền vững và tầm nhìn xa. Dưới sự lãnh đạo của Phạm Nhật Vượng, tập đoàn đã và đang đóng góp to lớn cho sự phát triển của đất nước. Với những dự án mang tính đột phá và tầm ảnh hưởng sâu rộng, ông đã tạo ra một dấu ấn không thể phai nhòa trong nền kinh tế Việt Nam, khẳng định rằng với lòng quyết tâm và tinh thần tiên phong, không có giấc mơ nào là quá lớn để thực hiện. Không dừng lại ở bất động sản và dịch vụ, Phạm Nhật Vượng còn nuôi một tham vọng lớn hơn, đưa Việt Nam vươn tầm thế giới trong lĩnh vực công nghiệp.
Ông tin rằng để Việt Nam có thể cạnh tranh trên trường quốc tế, đất nước cần phải có những sản phẩm công nghệ tiên tiến mang dấu ấn riêng. Với tầm nhìn đó, năm 2017, Phạm Nhật Vượng đã sáng lập VinFast, công ty sản xuất ô tô đầu tiên của Việt Nam, đánh dấu bước ngoặt lịch sử cho ngành công nghiệp nước nhà. Chỉ trong vòng 21 tháng ngắn ngủi, một khoảng thời gian kỷ lục, VinFast đã chính thức ra mắt mẫu xe đầu tiên tại Paris Motor Show, một trong những sự kiện xe hơi lớn nhất thế giới. Đó là khoảnh khắc tự hào không chỉ cho VinFast mà còn cho toàn thể người dân Việt Nam. Những mẫu xe đầu tiên với thiết kế sang trọng hiện đại đã gây ấn tượng mạnh mẽ với thị trường quốc tế, chứng minh rằng Việt Nam hoàn toàn có thể sản xuất ra những sản phẩm mang đẳng cấp thế giới. Nhưng Phạm Nhật Vượng không chỉ dừng lại ở ô tô truyền thống. Ông nhìn thấy tiềm năng và xu hướng tất yếu của tương lai. Đó là ngành công nghiệp xe điện. VinFast không ngừng tiên phong trong việc phát triển và sản xuất các dòng xe điện thân thiện với môi trường, mở ra một chương mới cho sự phát triển bền vững. Với mục tiêu chinh phục thị trường toàn cầu, VinFast đã mở rộng sản xuất xe điện, xây dựng mạng lưới trạm sạc trên toàn quốc, giúp người tiêu dùng tiếp cận dễ dàng với công nghệ mới. Sự ra đời và thành công của VinFast không chỉ là bước đi táo bạo của một tập đoàn mà còn thể hiện tầm nhìn lớn lao của Phạm Nhật Vượng. Ông đã chứng minh rằng nếu có khát khao đủ lớn, tinh thần quyết tâm và sự dám nghĩ dám làm, không có giấc mơ nào là quá xa vời. VinFast đã đưa Việt Nam lên bản đồ công nghiệp toàn cầu, khẳng định vị thế của quốc gia trong thời đại mới. Câu chuyện của Phạm Nhật Vượng không chỉ là câu chuyện về sự thành công mà còn là minh chứng cho sức mạnh của niềm tin và sự kiên định. Trong suốt hành trình của mình, ông đã đối mặt với không ít khó khăn và thử thách, nhưng không bao giờ sợ thất bại. Với ông, thất bại không phải là dấu chấm hết, mà là cơ hội để học hỏi, để làm lại và trở nên mạnh mẽ hơn. Ông luôn sẵn sàng bắt đầu lại từ đầu, bất chấp mọi trở ngại, và quan trọng hơn cả, ông dám ước mơ những điều lớn lao, vượt ngoài những giới hạn thông thường. Phạm Nhật Vượng bắt đầu với những gói mì ăn liền nhỏ bé, nhưng từ đó ông đã dệt nên một giấc mơ lớn, một giấc mơ đưa Việt Nam vươn ra thế giới. Ông không chỉ gây dựng thành công một tập đoàn hàng đầu mà còn góp phần thay đổi diện mạo của đất nước, tạo ra những giá trị bền vững cho xã hội. Ông là người đã biến những điều tưởng chừng không thể thành có thể, với niềm tin mạnh mẽ rằng Việt Nam hoàn toàn có thể sánh vai cùng các cường quốc trên thế giới. Với Phạm Nhật Vượng, thành công không chỉ đến từ khối óc mà còn từ trái tim và tinh thần dấn thân không ngừng nghỉ. Những gì ông làm không chỉ mang lại giá trị vật chất mà còn tạo ra niềm cảm hứng lớn lao cho hàng triệu người Việt Nam. Ông đã cho thấy rằng không có giới hạn nào không thể vượt qua, và rằng ai cũng có thể biến ước mơ của mình trở thành hiện thực nếu có đủ niềm tin, lòng kiên trì và sự cống hiến. Phạm Nhật Vượng, một người khởi nghiệp từ con số 0 nhưng đã xây dựng được một đế chế toàn cầu, là nguồn cảm hứng bất tận cho những ai dám ước mơ và theo đuổi con đường riêng của mình. Câu chuyện của ông là nơi nhắc nhở khi bạn tin vào chính mình và dám theo đuổi khát vọng, không có gì là không thể. Giấc mơ của Phạm Nhật Vượng không chỉ là giấc mơ của một cá nhân mà đã trở thành biểu tượng cho sự vươn lên của cả một quốc gia. Từ một doanh nhân với khởi đầu nhỏ bé, ông đã tạo ra những công trình vĩ đại, không chỉ ở Việt Nam mà còn trên trường quốc tế. Thành công của ông không chỉ nằm ở việc phát triển kinh tế, mà còn là sự tự hào của mỗi người Việt Nam về những gì mà ý chí và lòng quyết tâm có thể mang lại. Hành trình của Phạm Nhật Vượng đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người rằng nếu bạn có đam mê, nếu bạn có lòng kiên trì và không bao giờ từ bỏ, bạn có thể biến những giấc mơ lớn nhất của mình thành hiện thực. Mỗi bút tín của ông là minh chứng sống động cho tinh thần Việt Nam, cho sự kiên cường và khát vọng vươn xa. Giấc mơ không chỉ là đích đến mà còn là cả một hành trình đầy thách thức và những cơ hội không giới hạn.
Thành công không đến từ may mắn mà đến từ sự quyết tâm không ngừng nghỉ và lòng kiên định theo đuổi mục tiêu. Phạm Nhật Vượng đã biến những gì tưởng chừng là không thể thành hiện thực, và bạn cũng có thể làm được điều đó, dù bắt đầu từ con số 0 hay bất cứ hoàn cảnh nào. Khi bạn tin tưởng vào bản thân và không ngừng cố gắng, giấc mơ của bạn có thể trở thành hiện thực. Hãy nhớ rằng giấc mơ của bạn xứng đáng để chiến đấu. Nếu bạn cũng đang ấp ủ một giấc mơ lớn lao, hãy like video và nhấn nút follow để cùng nhau đồng hành trên hành trình này. Mỗi bước tiến là một sự kiên trì và bạn không bao giờ phải đi một mình. Hãy để câu chuyện của Phạm Nhật Vượng truyền cảm hứng cho bạn, và cùng nhau chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những câu chuyện tuyệt vời khác.